Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay kênh sẽ gửi đến các bạn câu chuyện mang tên là Oán hồn. Câu chuyện nói về nhân quả báo ứng của hai thanh niên hồi của người gặp tai nạn. Tình tiết câu chuyện cụ thể diễn ra như thế nào? Xin mời các bạn cùng nghe nhé. Nếu đây là lần đầu tiên ghé kênh, rất mong các bạn đăng ký kênh vừa để ủng hộ, vừa để theo dõi những câu chuyện khác. Nếu thấy câu chuyện hay thì bấm like, chia sẻ cho người thân bạn bè cùng nghe. Và cũng đừng quên để lại ý kiến trong phần comment nhé. Chúc các bạn có một buổi nghe truyện vui vẻ. Hôm nay hắn thua tất. Canh bạc mai rủi đã lấy đi của hắn cả tháng lương nai lưng ra đi làm. Trong cái nhà hoang cũ kỹ, 4-5 thằng ngồi chung trên chiếc chiếu hoa sát phạt nhau bằng những lá bài đỏ đen. Người thắng thì cũng có kẻ thua. Sự hậm hực đứng dậy sau khi vét cả hai túi quần mà chẳng còn đồng bạc nào. Cái điện thoại cũng đã mang đi cầm, đổi lấy tiền để mong gỡ. Nhưng số của Sự hôm nay rất xui. Chơi ván nào là thua ván đó. Như thế hôm nay hắn bước cái chân trái ra khỏi nhà vậy. Thôi, hết tiền rồi. Nghĩ chứ nhỉ? Hay còn có xe máy? Có cầm nốt không bạn? Tiếng nói của một gã mặc áo ba lỗ, để hở đầy những hình xăm ròng rắn trên da thịt. Sự hằng học trả lời. Không được, còn mỗi cái xe đi làm. Giờ đem cầm cho chúng mày, giờ ông già tao chém chết à. Cả đám dưới chiếu cười chế nhạo. Trông kìa, thế mà cũng biết sợ ông già nó. Sự tức lắm. Hắn đã khỏi căn nhà hoang rồi đóng sầm cửa lại. Trước khi đi còn ném lại một câu. Chúng mày chờ đấy, đợi tôi về lấy tiền mãi chiến tiếp. Vít tay gà trên con xe máy mới tậu cách đây mấy tháng. Sự lao vung vút ra ngoài với khuôn mặt cao có và khó chịu. Khốn kiếp, cả thằng Lương và cái điện thoại đời mới coi như đi tông. Sao hôm nay đen thế gì? Sự không chấp nhận mình thua trắng tay như vậy. Hắn phải tìm cách lấy lại số tiền đã cống nạp cho bọn kia. Ngồi với nhau từ chiều. Bây giờ trời đã tối mò. Sự thầm trách bản thân. Biết thế, mấy ván ăn non xong rồi chuồn đi thì bây giờ có khi cầm được các cục tiền trong tay. Nhưng người ta nói cấm có sai. Cờ bạc thắng thì ham chơi, thua thì ham gỡ. Hắn quyết tâm bằng cách nào đó kiếm được tiền để gỡ lại những gì đã mất chiều hôm nay. Sự phóng xe qua nhà Cương cách đó một đoạn để vay tiền. Cương là một con nghiện lô đề có tiếng, và cũng là người bạn thân duy nhất của Sự. Nghe Sự kể lại chuyện đánh bạc bị thua sạch, Cương ngao ngán thở dài. Tao cũng có khác quái gì. Hồi chiều tao khoản con lô nghìn đếm mà bị hụt. Vợ trong người tao còn 200 nè. Mày có cầm thì cầm. Sự nghe vậy thì dò đầu chép miệng. 200 của mày chả bỏ tiền đóng chiếu. Mẹ kiếp, giờ sẽ đâu ra được tiền nhỉ? Tao cay lắm rồi đó. Mày xem có cách nào giúp tao khoảng 10 triệu đổ lại thôi cũng được. Cường nhăn trán suy nghĩ một lúc nói. Thế này nha, tao có ông anh làm bên tài chính. Mày muốn vay, tao chở sang tận nhà cho. Nhớ cầm theo chứng minh thư là được. Sự liền hớn hở. Thế thì tốt quá, mày dẫn tao tới đó đi. Cương đồng ý vào trong nhà khoác tạm cái áo, không quên khóa cửa phòng trọ lại, rồi lên xe của Sự đèo hắn tới chỗ vay tiền. Đoạn đường khá xa, hai người phải băng qua một con đường tối hun hút. Giữa cánh đồng chỉ có tiếng ếch nhái kêu òm ọp. Trời đêm tháng 10 không đến nỗi buốt giá, khiến cho người ta phải rung lên cầm cập. Ấy vậy mà Sự và Cương thì thoảng cứ ớn lạnh rùng mình một cái. Giữa bóng tối bao trùm, đoạn đường không một bóng người qua lại. Hiện ra hai thân ảnh mò mẫm đi trên đường dưới ánh sáng vàng vọt của đèn xe máy, càng làm tăng thêm một nỗi sợ thầm kín. Để cho bớt trống trải, Sự kể cho Cương nghe chuyện chiều nay hắn chơi bạc thua như thế nào. Cương cũng đáp lại bằng vẻ tiếc nuối và an ủi Sự với châm ngôn. Còn thở là còn gỡ. Kể xong chuyện mà vẫn chưa đến nơi, Sự sốt ruột hỏi Cường. Mẹ kiếp, nhà ông anh mày xa thế? Hoài nào đi gần cả tiếng rồi mà chưa tới nơi. Cường đáp lại. Chịu khó tí, đường này mới trải nhựa xong. Tuy có hơi xấu một chút nhưng được cái đi êm đích.
không dằn sóc giống như mấy con đường đá kia. Mỗi tội là mới thi công xong nên chưa có cột đèn đường chiếu sáng. Tầm này nha, mà có em nào ở đó mang ra đây hú hí cả đêm cũng chẳng ai biết. Cương vừa nói vừa cười. Sự nghe thế cũng không hỏi thêm nữa. Nhìn ra xung quanh không gian tối mịt và đen đặc, Sự bỗng sinh ra cảm giác rợn rợn. Một suy nghĩ điên rồ và khủng khiếp đột nhiên kéo đến làm hắn lạnh gáy. Chỗ này mà đứa nào tận số chết đêm chết hôm, chắc sáng mai người ta mới nhìn thấy xác mất. Sự liền dẹp bỏ ngay cái ý nghĩ quá dị đó trong đầu. Hắn cũng chẳng hiểu sao mình lại nghĩ như thế nữa. Đang đi bon bon trên đường, Cương chợt giật mình, đạp phanh xe gấp làm xe kêu lên một tiếng kít như người ta nghiến răng. Cú phanh gấp làm Sự ở đằng sau theo quán tính úp mặt về phía trước. Sống mũi đập vào gáy Cương, dậy lên cảm giác hằn hằn. Sự bực mình quát: "Mẹ kiếp, mày đi đứng kiểu gì đấy hả?" Nhưng Cương lúc này không hề quan tâm đến lời nói của Sự, cứ ngồi trên xe mắt trân trân nhìn ra đằng trước. Hắn ngập ngừng nói: Sự, có người chết kìa." Sự nhìn theo hướng đôi mắt của Cương thì toàn thân cũng cứng hết lại. Trước mặt hai người là một xe máy nằm chỏng vó ở giữa đường. Bên cạnh là một người phụ nữ cả người đầy máu nằm bất động trên mặt đất. Sự và Cương tuy to gan trong sới bạc, nhưng nhìn hoàn cảnh trước mặt cũng không nén nổi sợ hãi trong người. Sự tỏ ra bối rối: Làm gì đây bay?" Hít sâu một hơi lấy lại bình tĩnh, Cương đánh chân chống xe xuống nói: "Chưa biết sao nữa, cứ lại xem thế nào đã. Còn sống thì tao với mày phụ người ta đưa đi viện." Cương vừa nói vừa lại gần chỗ người bị nạn. Sự lẩm bẩm theo sau: "Lỡ chết trội thì sao? Mà nhìn thương tích thế kia chắc cũng chẳng sống nổi rồi." Sự và Cương bật đèn xe chiếu lại gần. Cả hai đều phải nuốt ngược dịch dạ dày đang trào dâng lên thực quản, vì cảnh tượng quá hãi hùng khiến người ta phải buồn nôn. Phần đầu của người phụ nữ vỡ toang ra tràn trề rất nhiều máu, và vài cục trăng trắng đó chính là não người. Phần bụng thì dập nát, ruột gan phèo phổi lồi hẳn ra ngoài kèm lẫn máu tanh dính trên, đang thu hút ruồi muỗi vo ve quay quanh. Tai nạn thương tâm quá, chẳng biết đêm hôm đi đến kiểu gì mà tông vào ô trắng đường được." Cương nói. Sự nhìn ra xung quanh rồi lắc đầu: "Quanh đây cũng chả có nhà dân nào gần. Thôi hay cứ kệ đi, để mai ai trông thấy thì người ta phụ dọn xác. Chứ bây giờ tao với mày định ở đây lo chuyện báo động, thì lúc nào mới tới nơi gỡ lại trận thua hồi chiều đây?" Cương gật đầu nghĩ cũng phải. Đột nhiên hắn giật thót mình khi nhìn thấy ngón tay của người phụ nữ xấu xấu kia đang cử động, và trong khóe miệng của cô ta cứ giật giật như lời cầu cứu tới hai người đàn ông trước mặt. Còn sống sao?" Cương chạy lại, nhưng ánh mắt của hắn bị thu hút phía nơi cổ của nạn nhân đang ánh lên màu sáng của kim loại. Rõ ràng là một cái vòng cổ bằng vàng có giá trị. Sự cũng nhìn thấy cảnh này. Hắn nhìn sang Cương. Cả hai đều nảy lên trong đầu ý tưởng độc chiếm tài sản của người lâm nạn. "Mày chẳng phải cần tiền sao? Tiền đây chứ đâu." Cương cười lên độc ác. Hắn giật phăng cái dây chuyền khỏi cổ của người phụ nữ đưa cho Sự. Sự có chút không tin vào mắt mình trước hành động của Cương, nhưng cũng nhanh chóng đồng hóa với việc làm vô nhân tính của hắn. Sự cầm lấy sợi dây chuyền, tung tung lên cười cười khoái chí. Đúng, quả này cũng phải hài lượng chứ chả chơi. Có tiền rồi." "Chưa hết, vẫn còn mẹ." Cương đi vòng ra chiếc xe máy, cầm lên một cái túi xách, giơ ra trước đèn xe máy để xem cho rõ. Bên trong túi xách có vài món đồ trang điểm linh tinh, một chứng minh thư mang tên Nguyễn Thị Đào Lam và mấy cọc tiền polymer. "Ôi trời ơi, tiền!" Sự kinh ngạc kêu lên vui sướng. Cường cũng tỏ ra mừng rỡ. Bọn chúng đang cầm trên tay ít nhất phải mấy chục triệu. Đúng là buồn ngủ gặp chiêu manh. Trong lúc Sự và Cương
đang lâm vào cảnh khốn khó, thì tự nhiên từ trên trời rơi xuống một đống tiền. Cho dù có mềm lòng với chuyện xảy ra trước mắt đến mấy đi nữa, thì lòng tham cuối cùng đã ngự trị lên bộ não, biến hai kẻ nghiện cờ bạc thành những con quỷ mất hết tính người. Cảm ơn bà chị nha. Thôi, bà chị đi rồi, để bọn này tiêu hộ số tiền này cho. Ha ha ha. Sự nhìn trước nhìn sau, rồi hối Cương. Không có liên thiền nữa, chuồn thôi mày, lỡ ai thấy thì hỏng đấy. Sự và Cương hoàn toàn thờ ơ. Cả hai cứ xem như chưa nhìn thấy gì rồi thúc giục nhau lên xe máy rời khỏi hiện trường, quay trở lại nhà trọ của Cương. Trước khi đi qua, Sự còn ngứa chân đá vào đầu của nạn nhân, khiến óc vốn đã văng ra ngoài, lại còn bẹp dí xuống tạo thành chất nhầy nhão nhoét kinh tởm. Sự ngồi sau xe hí hửng, cầm cái túi xách và sợi dây chuyền trong niềm vui khó tả. Bất giác, hắn cảm thấy có một luồng hơi lạnh dội thẳng vào sống lưng, làm cho gơi ốc trên người nổi lên lạnh lạnh. Sự quay mặt nhìn, bọn chúng đã đi cách xa hiện trường xảy ra vụ tai nạn kia cũng đã khá xa. Nhưng trong tròng mắt của Sự vẫn hiện ra hình ảnh người phụ nữ kia cổ xoay ngược lại nhìn hắn và Cương cười quái dị, cùng với cái đầu nứt toát ra đầm đìa máu tươi. Nụ cười khanh khách bi thương đó cứ vang ra từ bốn phía như tiếng âm hồn đang trêu người những kẻ trần tục tham lam vô cảm. Sự vỗ nhẹ vai Cương hỏi: Mày có nghe thấy tiếng ai cười không? Cương vừa lái xe vừa ngạc nhiên: Ai cười? Là ai cười? Sự chột dạ, lòng dâng lên một nỗi sợ khó hiểu. Tao cũng không rõ nữa, giống kiểu đàn bà cười ấy. Cương lắc đầu khó chịu: Thôi, đêm hôm rồi, mày nói kinh bỏ mẹ thì được. Hay là mày hối hận khi lấy tiền của bà chị vừa nằm xuống kia? Sự liền nói: Biết ai mà hối chứ chả hận. Tao với mày không lấy thì thằng khác cũng lấy. Chưa nói xong câu thì Cương trấn an: Thì đấy, nên là tao với mày cứ chơi tẹt ga với số tiền này đi, đỡ phải sang chỗ ông anh tao vay tiền. Sự gật đầu đồng tình. Cả hai trở về nhà trọ của Cương, bắt đầu chia số tiền mà chúng đã nhân tâm cướp đoạt của người đang lâm nạn. Đêm được tổng cộng 40 triệu tròn. Cương lấy 30 triệu, còn Sự lấy sợi dây chuyền vàng và 10 triệu còn lại. Hay, sao không cầm luôn đi, còn đưa tao 10 triệu làm gì? Riêng cái sợi dây chuyền này giá trị cũng hơn số tiền trong túi sách rồi. Cương cười hiểu ý Sự. Cả hai chơi với nhau đã lâu, anh em có gì cũng san sẻ chia đôi, không ai hơn cũng không ai kém. Cương nói: Thôi, mày cầm lấy 10 triệu đó, mai vào sớm mà gỡ. Còn cái dây chuyền vàng này, khi nào bí quá mày hãy cầm. Giờ này mà mày cầm luôn nha, công an điều tra ra là to chuyện đấy. Sự thấy cũng có lý. Sau đó liền rủ Cương đi đánh chén một bữa cho ra trò. Cả hai ăn uống xong, đi hát karaoke đến thâu đêm suốt sáng, rồi ai về nhà nấy lăn đùng ra ngủ. Sáng hôm sau, trên TV đưa tin về vụ tai nạn giao thông tối qua. Nạn nhân là chị Đào Lam, 38 tuổi. Trên đường đi rút tiền ngân hàng về đóng học phí cho con, chị đã bất ngờ tông phải ụ chắn đường nguy hiểm. Vụ tai nạn quá mức thảm khốc, khiến thân thể chị nát bét. Công an đang điều tra làm rõ số tài sản chị cầm theo bỗng nhiên bốc hơi trong đêm. Thế nhưng, vụ việc này cả Sự và Cương đều không một chút bận tâm và thương cảm. Có được số tiền trong tay, Sự quay lại căn nhà hoang cùng đám bạn cờ bạc bắt đầu sát phạt đỏ đen. Hôm nay hắn đánh đầu là thắng đấy. Ngoảnh đi ngoảnh lại, hắn không chỉ gỡ lại số tiền đã mất trước đó, mà còn lột sạch vốn của đám bạn kia. Sự trở về nhà mình đang thuê với tâm trạng sung sướng đến phát cuồng. Hắn chưa bao giờ thắng như vậy, thậm chí là thắng đậm đằng khác. Sự ung dung nằm gác chân lên suy nghĩ mông lung. Cứ thế, theo cái đà thắng này, chả mấy hắn sẽ tự mua cho mình một căn hộ giữa lòng thành phố đắt đỏ, rồi tậu một chiếc xe sang, cưới một cô vợ, sống một cuộc đời an nhàn sung sướng. Sự thầm biết ơn số tiền mà hắn và Cương cướp được từ người phụ nữ xấu số gặp nạn. Nhờ có số tiền này
giúp cho hắn phất lên. Hóa ra đồ của người chết lại mang đến cho hắn vận may lớn như thế. Nhưng có lẽ cả Sự và Cương đều không biết, những ngày đen tối và kinh hoàng như một màn sương đặc quánh đang bủa vây nguyền rủa cuộc sống của chúng. Từ hôm chia chác với Sự số tiền 30 triệu, Cương cũng đang hưởng thụ cái lộc đen từ trên trời rơi xuống. Những ngày sau đó, Cương thi thoảng gọi điện cho Sự đi giải khuây, nhưng đáp lại Cương chỉ là những tiếng ồn ào trong chiếu bài bạc của Sự. Tất nhiên, Sự cũng nói với Cương là hắn đang trên đà thắng, nên tạm thời không đi ăn chơi cùng Cương được. Cương nghe vậy thì lắc đầu cười bất đắc dĩ. Hai thằng chơi thân với nhau, thằng thì cờ bạc ăn sâu vào máu, còn thằng thì bán mạng cho lô đề. Về phía Cương, mấy hôm nay hắn cũng chẳng thèm thò mặt ra khỏi căn nhà trọ của mình. Bên trong phòng hắn bày ngổn ngang giấy và bút, thoạt nhìn cứ tưởng là một căn phòng của sĩ tử sắp thi đại học, hoặc là một nhà văn đang trong quá trình hoàn thành tác phẩm. Nhưng nhìn kỹ sẽ thấy, trên những tờ giấy kia được viết lên nhan nhản những con số từ 00 đến 99. Đúng vậy, Cương nghiện lô đề đến nỗi ngày nào hắn cũng mang giấy bút ra tính toán. Hắn tin số lượt các con số quay trong lòng cầu xổ số của hai miền Nam Bắc, rồi tính xác suất mỗi ngày các con số trùng nhau. Cương tin một ngày hắn sẽ nắm được quy luật của xổ số, đánh đầu trúng đấy sẽ không còn là chuyện xa vời nữa. Ngồi mấy tiếng buổi chiều hì hục trên bàn với những con số, Cương uể oải đi vào nhà tắm rửa mặt cho tỉnh táo. Căn trọ hắn thuê khá rẻ, nên tình trạng xuống cấp có thể trông thấy rõ. Bốn bên tường chỉ quét tạm bằng một lớp vôi ve màu xanh lá, cũng đã loang lỗ và bong tróc ra thành nhiều mảng vì thấm nước. Điện đóm từ phòng sinh hoạt cho tới nhà vệ sinh cứ chập chờn, lúc sáng lúc tối, khiến cho không khí bên trong nhà trọ vốn đã bí bách lại càng thêm phần u ám. Cường lấy tay đẩy cánh cửa gỗ bước vào nhà tắm, làm tấm bản lề rỉ sét kêu lên ken két, nghe phát rùng mình. Hắn tiến tới bồn rửa mặt, vặn vòi nước ra. Nước từ trong ống kêu lên òng ọc, nặng nề, rồi xối xuống bồn rửa. Cường lấy hai tay chụm lại, hứng lấy dòng nước mắt. Hắn chụp cả hai bàn tay đầy nước lên mặt. Một cảm giác khoan khoái và thoải mái giúp hắn lấy lại được tinh thần sau nhiều giờ chúi đầu vào giấy và bút. Bất giác, Cương hoảng hốt lùi lại khi ngẩng lên nhìn trong gương. Trên mặt hắn lúc này không hề động một giọt nước nào, mà thay vào đó là máu. Chuyện quái quỷ gì đang xảy ra vậy? Cương đưa tay lên mặt, vuốt xuống thì giật mình, phát hiện không thể nào lau được máu đang bám dính trên mặt mình. Mà vòi nước lúc này tiếp tục vang ra những tiếng òng ọc, giống như bị tắc, rồi xả ra bồn cơ man là máu. Hắn khẩn trương vặn vội khóa nước lại, rồi với vội cái khăn mặt đang treo trên giá, hắn cố gắng lau thật kỹ khuôn mặt mình. Sau đó, Cương nhìn vào gương thì nhẹ nhàng thở ra một hơi. Máu trên mặt đã được lau sạch, nhưng quái lạ thay, trên khăn mặt hắn vừa lau chỉ ướt sũng nước, chứ không có bất kỳ giọt máu nào bám lên. Cương đưa tay lên dụi mắt. Có lẽ vì ám ảnh với những con số mà hắn sinh ra ảo giác chăng? Còn chưa hoàn hồn, Cương lại tiếp tục bị dọa cho đến ngã bệt xuống sàn nhà tắm. Bên trong bồn rửa mặt, máu đang sôi lên ồn ộc như đang bị đun sôi. Rồi bất ngờ từ phía dưới, một cái đầu đột ngột thò lên, là cái đầu của phụ nữ, tóc tai dính bết vào nhau nồng nặc mùi máu. Một phần đầu nứt toát ra để lộ mảng sọ trắng héo, cùng với chất trắng nhạy nhụa trông như thạch rau câu. Đương nhiên, Cương biết đó chính là não người. Kinh dị hơn, khoảnh khắc này khiến Cương nhận ra cái đầu người rất quen. Không ai khác, chính là người phụ nữ xấu số mang tên Đào Lam gặp nạn buổi tối hôm đó. Chân tại Cương rung lên lẫy bẫy, hai hàm răng cắn va vào nhau như đánh đàn.
Cảm giác sợ hãi tràn ngập khắp người, làm cổ họng hắn đã khô không kêu lên nổi tiếng nào. Chuyện hải hùng vẫn chưa kết thúc. Cái đầu người vẫn nhìn Cương chậm chậm, rồi bất chợt từ trong bồn rửa mặt bắn thẳng ra ngoài rất nhiều máu, nhìn như đài phun nước. Cương toàn thân co quắp lại như trúng phong. Hắn cứ sóng xoài nằm dưới nền nhà tắm, nhìn máu đang ồ ạt trào vào miệng, vào mũi mình. Một cảm giác tanh tưởi và ghê tởm sộc đến. Ẩn hiện trong dòng máu đáng sợ đang phun ra kia, còn nhung nhúc những con dồi, con bọ đôi đuôi nhau, gặm những chất bổ dưỡng trong não người. Cương đưa tay lên, tự bóp cổ mình. Hắn cố ngăn không cho thực quản của mình nuốt những thứ kinh tởm kia vào dạ dày. Cương cúi người xuống nôn khan. Từ trong miệng hắn trào ra nào là máu, dịch nhờn và cả đống thức ăn đã bị dạ dày co bóp thành dạng sền sệt như cháo trẻ em. Tiếp theo, một âm thanh khiến Cương lạnh gáy cất lên. Cương cảm giác nó giống như giọng nói đến từ cõi u minh ngạ quỷ vọng về. Trả lại cho tao. Trả đây. Trả đây. Cương phải cố bịt tai lại để không phải nghe những âm thanh đáng sợ đó. Nhưng rồi lại bàng hoàng nhận ra giọng nói kia lại vang ra từ trong đầu của mình. Hắn cảm thấy đầu mình đau như búa bổ. Một nhát bổ xuống, rồi hai nhát bổ xuống. Nỗi đau khiến Cương thấy đầu mình nứt toát ra y hệt như người phụ nữ gặp nạn mà hắn đã nhẫn tâm chiếm đoạt tài sản của người ta. Tha cho tôi đi mà, tôi biết sai rồi. Cương ôm đầu lăn lộn dưới đất gào lên như một con lợn bị chọc tiết. Hắn bây giờ mới nhận ra oan hồn của người phụ nữ tên Đào Lam kia đang hiện về ám hắn và hành động tội lỗi của hắn gây ra. Cuối cùng, Cương không thể chịu được nữa mà ngất đi. Hắn đang phải dần trả giá cho lòng tham và sự vô tâm của mình. Tuy nhiên, số Cương vẫn còn chưa đến lúc tận. Lúc hắn chỉ còn cách cái chết một bước, thì cửa bên ngoài đột nhiên mở ra. Cương bị cơn đau đầu hành hạ nên ngất liệm. Hắn chỉ loáng thoáng biết có người đã đến cứu hắn. Cương mở mắt ra thì nhăn mặt. Những tia nắng buổi sáng chiếu xuyên qua ô cửa làm hắn cau mày. Cương thức dậy thì thấy mình đang nằm trong bệnh viện. Bên cạnh là Sự đang ngồi bấm điện thoại chăm chú chơi game. Thấy Cương tỉnh, Sự buông điện thoại ra thản nhiên nói: nghiên cứu lô đề ít thôi, mai mà vào đây kịp, chứ không là hôm nay tao đến thắp nhang cho mày rồi. Cương đưa tay lên đập đập vào trán mình hỏi: sao tao lại nằm ở đây? Sự bèn kể lại chuyện chiều hôm qua. Hàng xóm cạnh khu trọ của Cương nghe thấy tiếng kêu la của Cương, bèn chạy sang xem có chuyện gì. Khi sang đến nơi, thấy Cương đang nằm co rúm trong nhà tắm. Sợ Cương bị đột quỵ nên họ gọi bác sĩ đưa Cương tới bệnh viện. Trong điện thoại của Cương cũng không lưu số của người nhà, mà chỉ có số của Sự là thường xuyên liên lạc, nên họ mới gọi cho Sự tới để tiện chăm sóc. Sự cũng nói Cương yên tâm. Bác sĩ bảo Cương chỉ là suy nhược cơ thể, không hề có vấn đề gì nghiêm trọng, chỉ cần nghỉ ngơi 2-3 ngày là sẽ không sao cả. Nghe đến đây, Cương giật mình nhớ lại, nét mặt hắn bỗng xanh lét như tờ lá chuối. Sự ơi, mẹ kiếp, suy nhược cái quái gì? Rõ ràng có ma mày à? Sự liền bật cười. Cái thằng trời không sợ, đất không sợ như mày mà cũng tin có ma à? Cương nhăn mặt lại khẳng định. Khốn nạn, tao đất có đùa đâu. Mày nghĩ đi, tao trước giờ cắm mặt vô lô đề, chỉ có ngồi bàn tính toán những con số thôi, thì làm gì để nổi quá sức. Tao còn nhớ hồn ma của con mụ kia hiện lên từ bồn rửa mặt, rồi ọc ra rất là nhiều máu. Còn nói chưa xong,
Đầu Cương lại ong ong như có người gõ kẽn. Sự ngồi bên thấy sắc mặt thằng bạn mình tỏ ra nghiêm trọng, cũng nhận ra Cương không giống như là người đang hoang tưởng, nhưng sự là kẻ cố chấp. Hắn trước giờ theo chủ nghĩa vô thần. Những ván bài trong canh bạc đỏ đen đã định nghĩa trong con người sự chỉ có thắng hoặc thua, chỉ có người may mắn hoặc kẻ xui rủi. Sự vỗ vai an ủi Cương. Thôi được rồi, chắc là mày mơ thấy ác mộng thôi. Gơm nữa, mày chẳng nói với tao á là người sống á còn chưa ăn ai, nói gì đến người chết. Cứ thong thả mà tận hưởng cuộc đời đi. Mẹ kiếp, nghỉ ngơi vài ngày á, tao dẫn mày đi massage, được chưa? Cương cũng biết tính sự rất bảo thủ, nên cũng không nói nhiều nữa. Hắn dặn lòng mình, mong rằng những gì sự nói là thật. Tất cả những chuyện khủng khiếp hắn vừa trải qua chỉ là một cơn ác mộng. Sáng đến hôm sau, Cương xin bác sĩ xuất viện. Phần vì hắn cũng cảm thấy cơ thể đã đỡ hơn đôi chút, phần vì hắn còn phải trở về nhà trọ, tiếp tục tính toán những con số của mình. Có lẽ do quá ám ảnh với sự việc ở trong căn nhà trọ của mình, nên Cương quyết định thuê một phòng ở khách sạn lánh vài ngày để cho tinh thần thư thả một chút. Không thể phủ nhận sự sang trọng và hiện đại khi ở khách sạn. Không khí thì tĩnh lặng và tiện nghi quả thật làm Cương thấy rất thoải mái. Hắn lại vùi đầu vào đống giấy lộn, ghi chép các con số trên những tờ giấy không theo một quy luật nào. Nhưng với con mắt của Cương, đó là một ma trận mà chỉ hắn mới có thể tìm ra cách giải. Tối hôm đó, Cương ở trong khách sạn phát điên lên vì vui sướng. Hắn vừa trúng mấy trăm điểm lô, đúng là trời không phụ lòng người. Bỏ công hắn bỏ bao nhiêu thời gian mất ăn mất ngủ nghiên cứu. Cương tắm xong ngồi trên ghế, nhâm nhi ly rượu vang thượng hạng mà lòng vui phơi phới. Với số tiền hôm nay lãnh được, hắn tha hồ thỏa sức mà bay nhảy trong cuộc sống của giới thượng lưu tầm vài tháng. Mặc trên mình một bộ đồ tắm, tay đung đưa ly rượu vang đỏ, Cương nhẹ nhàng nhắm mắt thư giãn dưới một bản nhạc phát ra từ chiếc tivi hiện đại. Bỗng Cương mở mắt dựng tóc gái. Dường như hắn nhận ra một cảm giác ớn lạnh quen thuộc lại ùa về. Nhấp một ngụm rượu vang để lấy bình tĩnh, Cương vội vàng phun ra khỏi mồm. Hoảng hồn nhìn ly rượu vang mình cầm trên tay. Hắn hốt hoảng phát hiện trong ly không phải là rượu vang, mà toàn máu là máu, kèm theo cái mùi tanh nồng khó ngửi. Cương lập tức ném ly xuống đất làm nó vỡ toang. Nỗi sợ hãi về thế lực vô hình đang ám lấy hắn lại nhanh chóng bủa vây thần trí Cương. Cương bất ngờ nhìn lên bàn, nơi chai rượu vang xịn đang còn mở bung nắp vừa rót, lại hiện ra cái đầu quỷ quái của người phụ nữ hiện lên trong chai. Rõ ràng là một chai rượu vang đỏ. Ấy vậy mà bây giờ nó chẳng khác gì một chai rượu ngâm đầu người, mà kinh khủng hơn là cái đầu người trong cái chai đó bị ép lại, nén chặt vào trong chai, tạo nên biểu cảm đau khổ trông vô cùng rùng rợn. Cương sợ đến mức tái mặt, hắn ngã ra đất, cuống cuồng bò lê bò lết ra cửa phòng. Nhưng mọi thứ dường như đang chống lại hắn. Tay nắm cửa, không biết bị vấn đề gì mà hắn vặn đi vặn lại không mở được. Cương quay lại nhìn, chai rượu vang từ trên bàn rơi xuống sàn vỡ vụn. Cái đầu người từ trong đó bay lên từ từ di chuyển về phía Cương, còn không ngừng phát ra những tiếng nói rất vang làm hắn sởn cả gai ốc. Sao lại đối xử với tao như vậy? Trả đồ cho tao, trả cho tao. Cương phát hoảng, kinh hồn bạt vía. Hắn không giữ nổi bình tĩnh nữa mà la toáng lên, mong là có người ở phòng bên cạnh đến cứu mình. Tuy nhiên, cứ như thể hắn đang ở nghĩa trang rộng lớn. Đáp lại những tiếng kêu của Cương chỉ là sự im lặng chết chóc đến ghê người, và chẳng có ai nghe thấy tiếng của hắn cả. Gào thét đến khản cả cổ, Cương bất lực liều mình, cầm những thứ xung quanh mình như cái ghế, cây điều khiển tivi
ném về phía cái đầu đang tới gần mình nhưng vô dụng. Cương lùi lại phía cửa sổ. Đột nhiên, cái đầu người phóng đến dí sát mặt hắn, nhanh như phóng điện làm hắn giật mình. Chẳng biết cửa sổ đã mở từ khi nào, Cương đã mất đà ngã lộn cổ ra ngoài. Và tất nhiên, phòng khách sạn Cương ở là tầng 7, rơi từ độ cao này xuống đồng nghĩa với cái chết. Đám tang Cương cũng nhanh chóng được diễn ra. Ở quê Cương đã không còn người thân, nên tang sự đều do Sự lo liệu. Khi biết tin bạn thân qua đời, Sự cũng tỏ ra chết lặng và run sợ. Rõ ràng, Sự chẳng tin những điều Cương kể lúc ở bệnh viện về chuyện ma quỷ. Nhưng sau khi chứng kiến thi thể của Cương, Sự cũng không giấu nổi hoài nghi và lo lắng. Cảnh sát xác định Cương do uống say nên mới ngã từ ban công tầng 7 khách sạn xuống. Qua kiểm tra trước đó đã cho thấy nồng độ cồn trong máu Cương rất cao. Thi thể của Cương khiến những người chứng kiến đều thương tâm lẫn khiếp đảm. Đầu của Cương nứt vỡ, bắn phọt cả não ra ngoài, máu chảy lên láng khắp mặt sân khách sạn. Các vị trí xương hậu như gãy sạch, nội tạng dập nát lòi hẳn ra bên ngoài. Sự nhìn thi thể bạn mình lại liên tưởng đến cái chết thảm khốc của người phụ nữ tên Đào Lam kia gặp nạn đêm đó. Sự bỗng rùng mình. Có khi nào lời của Cương kể là thật không? Phải chăng hồn ma của cô Đào Lam đang hiện về, gây ám ảnh cái chết cho Cương? Và tiếp theo sẽ tới lượt của hắn? Không, không thể nào. Giữa cái thế kỷ 21 này thì đào đâu ra ma quỷ? Mình đã nghĩ nhiều rồi. Sự cứ một mực cho rằng mình cứ nghĩ quá lên khi đối mặt với cái chết của Cương. Hắn vẫn quyết tâm bảo vệ chính kiến của mình. Vì Cương chẳng có ai thân thích, nên linh cữu được đưa vào nhà hỏa táng. Sau đó Sự nhận lấy hũ tro cốt rồi đem lên chùa. Thì thoảng ghé qua thắp vài nén nhang như tưởng nhớ người bạn yếu mạnh. Sau đám tang của Cương, Sự trở về với nhịp sống hàng ngày, tiếp tục những ngày tháng bám chiếu bên những lá bài và hội bạn hư hỏng. Vậy mà Sự vẫn nhẫn nhơ. Hắn dường như lãng quên đi cái chết của người phụ nữ đó, mà không biết bóng đêm của hải hùng và kinh hoàng đang ráo riết vây hãm cuộc đời hắn. Như thường lệ, hơn một tuần nay, Sự ngồi ở chiếu bạc cả ngày, thì đến đêm lại tìm cho mình thú vui hoang lạc. Hắn thường xuyên tìm đến quán hát karaoke. Chơi bạc thắng hắn cũng hát, thua hắn cũng hát, hòa cũng hát. Đối với Sự, quán karaoke là một nơi xả hơi tốt nhất sau một ngày căng não với những lá bài đỏ đen. Ở đây, hắn quen một cô gái làng chơi tên Phương Trà. Ban đầu, hắn chỉ gọi đến để hát cùng cho vui. Nhưng về sau, mỗi lần đi hát mà không có Phương Trà là thấy Sự bứt rứt như thiếu thứ gì đó. Nhưng cũng chính lần gặp gỡ này cũng là bi kịch xảy đến với cả hai, mà xuất phát từ lòng dục vọng của Sự và lòng tham của Phương Trà. Tối hôm đó, Sự đến quán cà phê rồi gọi Phương Trà đến ngồi bên cạnh. Nốc vài chai bia ẩn ực vào bụng, hơi men sộc thẳng lên não, khiến Sự lèm nhèm loạng choạng. Hắn thôi không hát nữa, mà tay chân bắt đầu quờ quạng lên cơ thể của Phương Trà. Ban đầu, cô liên tục từ chối và đẩy Sự ra. Nhưng làm sao mà chống lại được dục vọng mãnh liệt đang chảy trong máu người đàn ông bị ma men làm cho mờ mắt kia? Hơn nữa, nghề của cô cũng qua quen với cảnh bị khách đụng tay đụng chân. Thậm chí, số phận còn nghiệt ngã tới mức trong một lần tiếp khách, Phương Trà đã bị khách cướp mất đi cái sự trong trắng của cô gái mới bước vào tuổi 20. Cũng như mọi lần, Phương Trà nghĩ thôi, đành mặc hắn, lắc dìu hắn qua một khách sạn gần đó, rồi cho Sự muốn làm gì thì làm. Xong xuôi sáng mai dậy sẽ đòi hắn một khoản tiền cho xong chuyện. Và lại, bây giờ có kháng cự, chẳng may hơi men trong người hắn bốc hỏa lên, hắn lại đánh cho chứ chẳng chừa. Phương Trà bất lực định buông xuôi. Bất chợt, cô cảm giác tay mình đang sờ lên một vật gì đó khá cứng trong túi áo của Sự. Vô thức, cô thò tay vô, kéo vật đó ra thì ngẩn người, phát hiện Sự thế mà
có một sợi dây chuyền vàng. Phương Trà từng tiếp rất nhiều khách, đa phần các ship lớn hay những kẻ có máu mặt trên cổ thường đeo những sợi dây chuyền vàng to tổ chẵn, nên lần này chỉ liếc qua màu sắc và cảm nhận trên tay, cô liền biết sợi dây chuyền vàng này vô cùng có giá trị. Sự từ hôm chia chác với Cương, hắn vẫn chưa đụng đến sợi dây chuyền vàng này. Một phần vì hắn liên tục thắng các ván bài nên tiền có dư, không đến mức phải đem đi cầm cố. Và một phần cũng vì hắn sợ nếu người khác biết đây là đồ của người phụ nữ tên Đào Lam thiệt mạng trong vụ tai nạn giao thông hôm đó, hắn sẽ bị điều tra ngay lập tức. Mà tính của Sự, hắn rất ngại va chạm với công an hay cảnh sát, đơn giản vì cái nghề đánh bạc của hắn cũng đủ cho Sự lãnh tụ một gông. Lúc này hắn vẫn cứ nhạo lên người của Phương Trà. Hắn không ngừng tham lam hôn lên mặt, lên cổ cô luôn, hơi thở sặc mùi bia. Dục tính trong người nổi lên, khiến Sự chẳng còn quan tâm trời đất là gì, cứ vụt đầu vào, bắt đầu làm chuyện không nên nói ngay trong phòng hát của quán karaoke. Về phần Phương Trà, cô vẫn cứ để yên cho Sự, đang tháo từng chiếc cúc áo trên chiếc áo sơ mi bó sát của cô mà không có chút phản kháng. Quán karaoke này có lắp camera ở trong các phòng hát. Phương Trà đương nhiên biết điều đó. Nếu để cho nhân viên hoặc quản lý quán thông qua camera biết hai người đang hú hí ngay tại chỗ làm ăn của mình, chắc chắn hai người sẽ có vé lên phường nói chuyện với các anh công an. Không khéo lại còn điều tra ra nghề phụ của cả hai thì còn rắc rối nữa. Nhưng lúc này, bóng ma của lòng tham đã phủ kín tâm trí của Phương Trà. Cô đang tập trung suy nghĩ, vạch ra kế hoạch trộm sợi dây chuyền vàng này. Sự chuẩn bị lột phăng cái áo của Phương Trà thì cô đột ngột ngăn lại. Cô mỉm cười khiêu khích nhìn vào ánh mắt của kẻ sai mẹm trước mặt rồi nói nhỏ nhẹ: "Hôm nay giả thế, có muốn thì phải tìm nơi kín đáo chứ." Sự cười lên thích thú: Được, đối diện có một cái nhà nghỉ, tối nay phải chịu anh hết mình đây nha." Phương Trà nháy mắt đáp lại đầy gợi cảm. Cô dìu hắn xuống vậy tiếp khách của quán karaoke. Sau khi thanh toán xong chi phí, cả hai dắt nhau sang một nhà nghỉ gần đó. Nhưng ngặt nổi, hôm nay chẳng biết là ngày gì mà nhà nghỉ tất cả các phòng đều kín bưng. Đắn đo thoáng chốc, Phương Trà đề nghị cả hai về căn nhà thuê của cô, và dĩ nhiên Sự không hề từ chối. Phương Trà lúc này bỗng nảy ra một ý tưởng táo bạo. Cô nói: "Thôi, anh ngồi sau ôm chặt lấy em, chứ anh sai thế này mà lái xe có khi lao đầu xuống mương đấy." Ngoài miệng thì nói vậy, nhưng thật ra suy nghĩ của cô là sẽ đưa Sự đến một chỗ vắng nào đó và thực hiện mưu đồ cướp đoạt của mình. Sự đang còn bị hơi men và mùi hương nước hoa trên người của Phương Trà thôi miên, nên cô nói gì Sự cũng gật đầu lia lịa. Trong đầu hắn giờ đây chỉ có một suy nghĩ duy nhất là giải tỏa con quỷ dục vọng đang dâng trào khắp cơ thể mình. Phương Trà bảo Sự ngồi sau ôm sát cô, còn mình ngồi trước lái xe. Trong lòng không khỏi thích thú vì sắp lột được một món hời từ gã sai đằng sau. Vốn Sự và Phương Trà chẳng ai biết ai, chỉ là hơn 2 tuần nay mới đi lại với nhau và quen biết nhau. Cô nghĩ song phụ này sẽ chặn số điện thoại của Sự, rồi cô cũng sẽ biến thủ cái xe máy và sợi dây chuyền vàng, còn mình sẽ chuồn đi đâu đó thật xa. Nghĩ là làm, Phương Trà lái xe đến một đoạn đường đê vắng cạnh sông. Nơi đây chỉ hiu hắt ánh đèn đường từ vài cây cột điện lẻ tẻ nằm cách xa nhau. Thời cơ đã đến, cô phanh gấp xe lại. Sự ngồi đằng sau, đang nửa tỉnh nửa mơ, thấy vậy liền hỏi trong tiếng nấc của men sài: "Đến nhà em rồi à? Nhà gì mà hoang hoác thế này?" Sự xuống xe nhìn quanh, dụi đôi mắt kèm nhẹm rồi hỏi lại: "Đây làm quái gì phải là nhà? Em đi đâu đây?" Vừa mới dứt lời,
Cả người Sự bỗng ngã vật xuống đất vì đau điếng. Từ đằng sau, Phương Trà lên gối trúng vào hạ bộ của hắn làm Sự bất ngờ. Hai tay ôm lấy hắn mình mà chửi bới. Mẹ, cho chết, con chó này, mà làm cái gì thế hả? Phương Trà tiến tới gần. Cô sẵn chân đạp thêm một phát vào mặt của Sự, làm hắn nổ đom đóm mắt. Cô giẫm một chân lên người của Sự. Thằng chó, mày chà đạp tao nhiều rồi, hôm nay tao trả lại cho mày đấy. Nói xong, Phương Trà thò tay vào túi Sự, lôi ra sợi dây chuyền vàng bỏ vào túi mình. Sự thấy vậy liền hiểu ra vấn đề. Con chó, thì ra mày lừa ông tới đây để cướp của ông à? Mày hả kiếp, ông báo công an cho mày chết. Phương Trà tiếp tục dùng chân vui vào bụng của Sự, thản nhiên nói. Tao thách mày đấy thằng chó. À mà, tao với mày có biết quái gì đâu. Mày là một con bạc, còn tao là gái làng chơi. Mày có chắc là công an sẽ tìm được tao sao? Có khi mày còn rủ tù đấy thằng ngu à. Sự vừa đau vừa tức, nuốt nước bọt trong miệng. Khốn kiếp, cả đời hắn chỉ thua trên sới bạc, chứ chưa có một con đàn bà nào dám chơi hắn như thế này. Nhục nhã vô cùng. Một thằng đàn ông sức dài vai rộng lại để cho một đứa con gái đánh cho sập người, lại còn bị cướp sạch vốn liếng làm ăn. Đời thua nào lại có chuyện khó tin đến vậy. Phương Trà leo tót lên xe máy, tra chìa vào ổ khóa, nhưng đột nhiên nghĩ đến cái gì. Phương Trà nhớ ra là Sự còn ví tiền. Cô đánh chân chống xe xuống, rồi móc hết toàn bộ số tiền trong ví Sự. Phương Trà tay làm, mòm giáo huấn và sỉ nhục gã sai đang quằn quại dưới đất kia vài câu cho bỏ tức những gì mà Sự đã giày xéo trên cơ thể cô tối đến giờ. Đừng tưởng tao là gà cho mày thịt, thật ra mày mới chỉ là hạt thóc thôi. Câu nói này như tạt một gáo nước lạnh vào mặt Sự, nhục nhã ê chề. Hắn chưa bao giờ bị xỏ xuyên như thế. Sự cảm giác mình chẳng khác nào một con bọ bị Phương Trà dắt mũi. Mai thai lúc này đoạn đường vắng không có người, chứ nếu có ai ở đó chứng kiến cảnh này, chắc Sự phải đào hố chui xuống đất mất. Lòng tự trọng của một thằng đàn ông bên trong Sự bùng lên. Hắn cầm tức đến nghiến răng nghiến lợi, tay siết chặt một nắm đất rồi bất thình lình vùng dậy ném vào mặt Phương Trà. Quá bất ngờ, Phương Trà bị đất cát sộc vào mắt. Cô cùng với chiếc xe máy đổ nhào ra đường, hai tay liên tục dụi mắt và ho lên dữ dội. Con chó, mày chết với ông. Bấy giờ Sự như tỉnh cơn say, hắn điên cuồng lao vào đấm đá Phương Trà túi bụi. Phương Trà đau đớn tuyệt vọng kêu lên thảm thiết, nhưng đáp lại chỉ là những cú đấm cú đạp không chút nhân tính của Sự. Sự như chuyển mình thành con thú hoang. Hắn điên cuồng giẫm đạp lên Phương Trà để trút hết cơn giận nãy giờ hắn phải chịu đựng. Phương Trà khổ sở lấm lem bùn đất nằm dưới đường. Cô đau đến nỗi không còn có thể kêu lên được. Thợ săn bỗng dưng trở thành con mồi. Kế hoạch của Phương Trà hoàn toàn thất bại. Sự vung chân đập mạnh vào đầu Phương Trà. Trong mắt Sự đột nhiên hằn lên tia máu. Không hiểu vì lý do gì, Sự hoang tưởng ra một cảnh tượng đáng sợ. Khuôn mặt Phương Trà vặn xoắn dần dần biến thành khuôn mặt đầy máu của người phụ nữ tên Đào Lam kia. Cô ta đang nhìn Sự bằng đôi mắt lạnh lẽo vô hồn, mang theo đầy uất hận. Nhưng Sự vốn là người vô thần. Cảnh tượng kia không thể khiến Sự dừng tay, mà càng khiến hắn dồn lên người Phương Trà những cú đánh mà đáng lẽ nên thấy trong các cảnh bạo lực khủng khiếp ở trên phim. Mày chết rồi còn quay lại làm gì? Muốn lấy sợi dây chuyền vàng sao? Còn lâu, giờ nó là của tao. Ha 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 ha. Sự đã phát điên. Đầu óc hắn bây giờ không còn giữ nổi lý trí nữa. Phương Trà nằm gục dưới chân hắn bê bết máu. Trận đòn vừa rồi của một thằng đàn ông trong cơn hung bạo khiến cô thừa sống thiếu chết.
Nhưng số phận vẫn chưa chịu buông tha cho Phương Trà. Sự đi đến ven đường, nhặt một viên gạch to. Hắn lại gần Phương Trà, nghiến răng trợn mắt. Dù mày là con Phương Trà hay là cái con ma kia đi nữa, tao cũng sẽ tiễn mày về bên kia. Khốn kiếp, khốn kiếp, khốn kiếp. Mỗi một chữ khốn kiếp vang lên là hắn nện thẳng viên gạch vào đầu Phương Trà. Máu me bắn tứ tung, bắn lên cả khuôn mặt và khắp người hắn. Cảnh tượng tàn nhẫn và kinh hoàng tới mức không từ nào có thể diễn tả được. Khoảng chục lần hắn nện gạch lên đầu Phương Trà. Máu cùng với chất sền sệt màu trắng đục từ trong óc tuôn ra ngoài. Sự lúc này mới giật mình bừng tỉnh. Hắn đang làm cái quái gì thế này? Sự buông viên gạch trên tay đã thấm đẫm máu ra. Đưa tay lên mũi Phương Trà thì bàng hoàng phát hiện cô đã ngưng thở từ khi nào. Tay chân Sự run lẩy bẩy. Hắn không hiểu nổi tại sao vừa rồi hắn hung dữ mất kiểm soát, và hậu quả để lại là cái chết của Phương Trà. Hắn hít sâu vào phổi mấy hơi thở, cố gắng cho đầu óc bình tĩnh lại. Sau đó, một kế hoạch phi tan xác được hắn thực thi. Đầu tiên, sẽ cõng cái xác Phương Trà đến một chỗ khuất tối, kiếm một sợi dây chắc chắn, rồi buộc một đầu vào một tảng đá lớn, đầu kia buộc ngang bụng Phương Trà. Sẵn con sông cạnh bờ đê, hắn không chút do dự quăng cái xác và tảng đá xuống sông. Như vậy, cái xác của cô gái trẻ sẽ không bao giờ có thể nổi lên được, và cuối cùng sẽ bị tôm cá dưới sông thay nhau rỉa thịt đến khi chỉ còn bộ xương khô. Sự nhìn ra sông nhếch mép cười. Tất cả là tại mày chút lấy thôi. Kế tiếp, Sự quay lại hiện trường, xóa sạch mọi dấu vết và lên xe phi thẳng về nhà trọ tắm rửa. Một buổi tối kinh hoàng mà có mơ hắn cũng không thể tưởng tượng được hắn đã ra tay giết người. Sau khi tắm sạch máu trên người thì đồng hồ cũng điểm 2 giờ sáng. Sự quấn cái khăn tắm lên thân rồi vào trong phòng, tìm cái máy sấy tóc sấy cho nhanh khô đầu. Hắn bật công tắc. Cái máy sấy kêu lên ro ro, rồi phả thẳng lên đầu Sự. Một luồng hơi buốt lạnh khiến Sự rùng mình. Quái lạ, rõ ràng mình bật chế độ hơi nóng mà. Hay mai bị hỏng nhỉ? Sự lẩm bẩm trong miệng khó hiểu. Nhưng điều khiến hắn dựng tóc gái là từ trong ống thổi của máy sấy đột nhiên tỏa ra một mùi tanh tưởi của mùi máu và xác chết, giống y như hôm hắn và Cương gặp vụ tai nạn đêm đó. Hắn gõ lên trán mấy cái tự nhủ mình đã nghĩ quá nhiều. Sự mặc kệ, để cho cái máy sấy thổi thẳng lên đầu những luồng gió lạnh cho nhanh khô tóc, vì bây giờ hắn buồn ngủ lắm rồi. Sự mau chóng lên giường đi ngủ. Nhưng còn chưa kịp chợp mắt thì hắn hoảng hồn bật dậy, vì nghe thấy có một tiếng động kỳ lạ. Âm thanh này giống như người ta đang dùng móng tay cào xuống mặt đất. Những tiếng kêu ken két, nghe rất đau mà nhỉ. Cẩn thận nghe ngóng, Sự nhìn ra hướng cửa sổ phía trước ở ngoài sân. Nương theo ánh điện của đèn đường hắt vào, vẫn là khoảng sân rộng rãi u tịch của khu trọ. Mọi thứ chẳng có gì lạ, ngoài màn đêm đang bao trùm lên không gian đặc quánh, gam màu đen trầm và tăm tối. Sự nhận ra thỉnh thoảng xen lẫn có tiếng chó ma ngoài đầu ngõ, cùng tiếng gió rít lùa qua những tán cây xào xạc, càng vang vọng lên tiếng khóc ai oán nỉ non, sâu thẳm đến não lòng. Tất cả những âm thanh này xen vào nhau giữa đêm khuya thanh vắng, tạo nên một khúc nhạc nhuốm màu tăng tốc đến ghê người, mà cao trào chính là tiếng động như cạo xuống mặt đất kia. Sự nuốt nước bọt đánh ực. Âm thanh khó chịu đó càng lúc càng lớn, khiến hắn quyết định chống lại cơn buồn ngủ, rồi ra sân xem xét. Sự cầm theo một cây đèn pin chiếu khắp nơi, từ góc sân đến những căn phòng bên cạnh, khu nhà đối diện, mà chẳng phát hiện ra điều gì khác thường.
Sự cảm thấy rất kỳ lạ. Hình như có mỗi mình hắn nghe được âm thanh này, còn những người khác trong khu trọ vẫn cửa đóng then cài, mà hoàn toàn không ai cảm thấy phiền phức gì những âm thanh chói tai đó. Sự tặc lưỡi, đưa tay đóng cửa, bỗng rầm một tiếng, cánh cửa chính bị một cơn gió thổi tới đập mạnh vào bản lề cửa, làm sự giật mình ngã ngửa ra đằng sau. Đôi mắt vẫn không quên nhìn ra ngoài sân tối sẫm âm u như đề phòng thứ gì đó. Sự đang dần cảm giác có một sự ma quái rùng rợn từ ngoài sân dần vây hãm căn phòng mình mà hắn không thể nhìn thấy. Sự leo lên giường, hắn trùm chăn kín mít, cả người hắn rung lên vì rét. Sự vô cùng khó hiểu, tại sao hắn đột nhiên run rẩy như thế? Đoán là do tắm khuya nên bị cảm. Hắn thò tay ra ngăn kéo tủ cạnh giường, với lấy lọ dầu gió. Còn chưa lấy được lọ dầu, Sự đã giật bắn người lên, vì hắn vừa chạm vào một bàn tay khô khốc lạnh cứng tỏ ra mùi đặc trưng của xác chết. Tung chăn ra khỏi người, Sự bật công tắc đèn phòng lên nhìn tới nhìn lui. Nhưng ngoài căn phòng âm u tràn ngập không khí căng thẳng ra thì chẳng có gì. Tiếng cào xuống mặt đất lại vang lên, nhưng lần này đôi tai của Sự tập trung hơn. Hắn phát hiện tiếng động kinh khủng đó thế mà lại phát ra từ dưới gầm giường hắn đang ngủ. Đoán là có con chó hoặc con mèo nào đó chui vào phòng. Sự cầm cái đèn pin và một cái que gỗ tới gầm giường định đuổi nó đi. Nhưng khi ánh đèn pin vừa chiếu xuống gầm giường thì cả người Sự như chết lặng, toàn thân lạnh toát vì kinh hãi nhận ra cảnh tượng trước mặt. Xác của Phương Trà đang nằm dưới đó liên tục dùng móng tay cào vào mặt đất. Cả người trương phồng lên vì ngâm nước, da thịt trắng ẩn, lởm chởm những vết hoen tử thi thâm tím, khuôn mặt chảy xệ nổi đầy bọng nước, cùng mồm miệng như bị cá rỉa ngoác ra tới tận mang tay, giống như là đang nhìn Sự chậm chậm cười quái gở. Mày giết tao, mày phải chết, phải chết. Tiếng cười khanh khách ngắt quãng liên tục vang lên khắp phòng, làm Sự tái người. Miệng hắn cứng đơ ra như bị nhét dẻ vào. Trong ngực hòa cùng hơi thở dồn dập đang đập thình thịch, dường như muốn ngăn cản cổ họng rát khô của Sự kêu lên những lời cầu cứu. Nhưng ám ảnh vẫn chưa kết thúc. Đôi mắt Sự đảo qua đảo lại ở cửa sổ, lại phát hiện một cái đầu người với mái tóc xõa tung bay lượn trong gió đang trợn mắt nhìn hắn trân trân. Đôi mắt vô hồn lạnh lẽo đến cực điểm, cái miệng mấp máy ra những tiếng kêu thảm thiết, gợi lại cho Sự hình ảnh đêm trước tai nạn hắn gặp. Nỗi sợ nhanh chóng lan tràn toàn thân, da gà nổi lên không chừa vị trí nào trên cơ thể. Sự ngã ngồi xuống đất, cứ ú ớ kêu như kẻ trúng phong. Trả đồ lại đây, trả đây. Cái đầu người sau chấn xong cửa sổ cuối cùng cũng mở miệng nói ra một câu tròn vành rõ chữ. Không nghi ngờ gì nữa, đó chính là hồn ma của Đào Lam, người đã chết trong vụ tai nạn đêm hôm đó, đang về ám lấy Sự. Sự rơi vào hoảng sợ tột cùng. Cái cảm giác buốt giá thấu xương của hai âm hồn đang tìm hắn đòi mạng nhấn chìm căn phòng im lặng, đáng lẽ nên chìm trong giấc ngủ ngon của đêm trường tĩnh mịch. Sự khẽ cử động tay chân, hắn cố nén lại cảm giác kinh hãi ở trong lòng, nhưng cơn run rẩy lại khiến hắn tự cắn vào lưỡi mình. Bất ngờ miệng hắn thoát ra khỏi sự trói buộc, liền hét lớn lên một tiếng. Những người ở phòng bên cạnh giật mình, vội chạy sang xem có chuyện gì. Sự bò lê ra đất vội vã mở cửa ra.
Mấy người ở ngoài thấy hắn đang vùng vẫy phô khoắn ở trên nền đất, cũng hoảng, liền đỡ hắn dậy hỏi nguyên do. Sự vừa nói, vừa chỉ tay về phía gầm giường và cửa sổ. Nỗi sợ khiến lời của hắn kèm theo cả tiếng nấc ngắt quãng. Có ma quỷ. Mọi người thấy mặt tái xanh của hắn cũng hơi rợn rợn. Có người cả gan liền chạy ra phía cửa sổ xem xét và lấy đèn pin rọi xuống gầm giường, nhưng chẳng thấy gì. Một người trong đó liền phẩy tay. Tối vừa rồi mà lại nốc cồn vào người đúng không? Uống thì uống ít thôi, đêm khuya rồi còn để cho người khác nghỉ ngơi nữa chứ. Đây là khu trọ chứ đâu phải nhà mày. Mày muốn làm gì thì làm. Nói xong, ai nấy tức tối ra về, bỏ lại Sự với căn phòng u ám lạnh lẽo đến ghê người. Đến bây giờ, hắn mới tin những lời trước đó của Cương ở bệnh viện là thật. Thằng Cương, bạn thân nhất của hắn, đã chết vì hồn ma của người tên Đào Lam kia theo bám, và hắn sẽ là người tiếp theo. Chỉ vì thói vô cảm và lòng tham ngu dốt của mình, hắn và Cương đã không những không giúp người bị nạn mà còn nghiễm nhiên hôi của người ta. Chưa hết, hồn ma của Phương Trà cũng sẽ không buông tha cho hắn, mặc dù hắn vẫn luôn dặn lòng mình chính Phương Trà mới là kẻ tham lam cướp đoạt đồ của mình, và cái chết cô nhận được cũng là điều xứng đáng. Nghĩ đi nghĩ lại, Sự không dám chợp mắt ngủ. Hắn vội vàng đóng cửa sổ lại, bật đèn lên và gật gù tới tận sáng. Tiếng cười nói, câu chào buổi sáng của những người công nhân trong khu trọ khi đến giờ đi làm, khiến Sự chật mình mở mắt. Hắn tỉnh lại với đôi mắt thâm tím vì thức suốt đêm. Nhưng mặc dù bây giờ trời sáng hẳn, cũng không cho phép mình được chợp mắt. Sự đã nghĩ ra một cách. Hắn sẽ đi thỉnh thầy về diệt hai hồn ma này. Ngoái đầu nhìn lại căn phòng trọ đêm qua đã trở thành ám ảnh. Sự mệt nhọc thở ra một hơi, rồi phóng xe ra ngõ. Hỏi thăm tới lui, Sự cuối cùng cũng tìm được đến nhà của một thầy cúng, được người dân cạnh đó tin tưởng, gọi là thầy Khê. Nhà thầy Khê nằm ở cuối một con ngõ sâu hun hút. Sự đến cổng rồi nhấn chuông, nhưng không có ai ra đón cả. Chợt có tiếng nói từ trong nhà vọng ra. Mời vào. Sự đẩy cánh cổng sắt đã hoen gỉ, chà sát với bản lề, tạo nên tiếng kêu kẽo kẹt nghe lạnh gáy. Hắn đi vào sân, ngó nghiêng nhìn xung quanh. Đừng lại, người mang nặng âm khí, đừng bước chân vào nhà. Sự nghe vậy chột dạ đứng lại. Từ trong nhà, một người đàn ông trung tuổi phong thái đỉnh đạt lững thững bước ra. Sự trông thấy liền chắp tay lại chào. Dạ chào thầy, con đến để... Còn chưa nói hết câu, thầy Khê giơ tay chặn lại, sắc mặt có chút ngưng trọng. Bị dòng theo. Sự trố mắt kinh ngạc gật đầu. Đúng là thầy có khác, không cần nói cũng biết hắn đang gặp vấn đề gì. Thầy Khê bảo hắn đứng yên ở sân, còn mình vào trong nhà lấy ra một bát nước, rồi dùng một ngọn tre khuấy vào bát, vẩy lên người Sự. Những giọt nước văng lên người Sự hơi khó chịu, nhưng hắn vẫn nhẹ nhàng hỏi. Dạ thưa thầy, cái này là... Thầy Khê giải thích. Tay bất âm khí trên người cậu, phần âm nặng quá. Không biết cậu đã va phải thứ gì mà âm khí vây quanh nồng nặc như thế. Thôi được rồi, cậu có thể vào nhà, kể mọi chuyện cho tôi nghe. Sự khép nép đi theo thầy Khê vào nhà. Hắn kể lại chuyện hắn và Cương đêm đó đã cướp đồ của một người chết và bị vong hồn của người phụ nữ đó theo ám. Sự không dám kể chuyện mình đã sát hại Phương Trà, sợ nhiều người biết gây nên phiền phức cho hắn. Nghe xong thầy Khê lắc đầu. Thầy chết rồi mà không cứu là tội lớn.
Mà cho dù người ta có chết rồi thì hai cậu cũng nên giúp đỡ, gọi điện cho người nhà hay là bệnh viện đến giải quyết chứ. Sự méo máu nói. Dạ thưa thầy, lúc đó bọn con chỉ chăm chăm đến sợi dây chuyền vàng với tiền bạc của chị ta thôi. Ai mà ngờ được, thằng bạn con bị chị ta theo ám tới chết. Còn cái mạng của con cũng chẳng yên, mong thầy cứu con với. Thầy Khê cau mày, ánh mắt tập trung vào sự nghĩ thầm. Là thật, một dòng theo âm mà có thể tạo ra âm khí phủ kinh như vậy sao? Hay cậu ta đang còn che giấu điều gì đó? Thấy thầy Khê ngẩn ra, Sự lên tiếng hỏi thì ông thầy thở dài. Hay, tôi không giúp được cậu. Oan hồn của người phụ nữ kia rất mạnh. Cái thân dạ của tôi có giúp cậu cũng phi công thôi. Thậm chí có thể mất mạng chứ chẳng đùa. Tôi cũng tuổi gần đất xa trời rồi. Tôi muốn cuối đời còn được vui đùa với con với cháu hơn là mạo hiểm như thế này, cậu Sự à. Sự lắc đầu, hắn liền mất bình tĩnh. Không, không thể nào. Thầy là thầy cúng cơ mà. Thầy phải có cách giúp tôi chứ. Được rồi, thầy muốn bao nhiêu tiền? Tôi sẽ chi. Thầy Khê đưa tay ra vẻ từ chối. Tôi nói rồi, việc này tiền bạc không giải quyết được vấn đề. Ngưng lại một hồi, thầy Khê nói tiếp. Chỉ còn một cách. Cậu hãy tìm mộ phần của người phụ nữ đó, rồi đem trả lại hết đồ cậu đã cướp của người ta. Cung bái thật thành tâm, hy vọng cô ấy sẽ buông tha cho cậu. Sự bỗng lạnh người nhớ lại. Đêm qua hắn và Phương Trà xảy ra ẩu đả. Cô ấy đã lấy sợi dây chuyền vàng của hắn. Khi giết Phương Trà rồi phi tan xác. Sự vì quá cấp gấp nên quên bén đi đồ vật giá trị đó. Bây giờ có lẽ nó đang nằm dưới dòng sông cùng với xác của Phương Trà. Thầy Khê như đoán được tâm sự của Sự. Ông nhìn thẳng vào mắt hắn nói. Cậu có chuyện gì còn chưa kể với tôi nữa phải không? Sự lắc đầu phủ nhận. Hắn không dám chắc. Nếu kể chuyện hắn giết rồi phi tan xác của Phương Trà xuống sông, lão thầy cúng trước mặt có báo công an hay không? Tốt nhất cứ đề phòng là hơn. Hắn bực chọc đứng dậy, mỉa mai thầy Khê. Đúng là Lâm thầy nhiều ma. Tôi tưởng ông thế nào, hóa ra cũng chỉ mang mắt làm thầy. Sau đó quay đầu xe phóng vút ra ngoài ngõ, bỏ lại thầy Khê đứng chắp tay lắc đầu. Nhân quả thường đến muộn, khiến nhiều người lầm tưởng trên đời này không có báo ân. Lúc này Sự rất sợ. Hắn sợ lúc mặt trời tắt nắng, cũng là lúc nguy hiểm sẽ đến gần với hắn. Sự cố gắng đi tới những chỗ đông người như quán cà phê, tiệm net hay khu vui chơi giải trí, cố tìm cho mình một thú vui để lấp đầy nỗi sợ hãi mà hắn sắp phải đối mặt. Trời tháng 10 rất nhanh tối. Đồng hồ mới chỉ hơn 6 giờ mà mặt trời đã khuất sau những rặng núi đằng xa, nhường chỗ cho bóng tối bao trùm. Lòng Sự như lửa đốt. Hắn bắt đầu phát hoảng vì hồn ma của hai người phụ nữ kia sẽ rất nhanh tìm đến hắn báo thù. Trong lúc nguy cấp, hắn chợt thấy phía trước có một ngôi chùa. Suy nghĩ rất nhanh. Chùa chiền là chốn linh thiêng mà không phải ma quỷ âm tà nào cũng có thể tới được. Sự phóng xe tới cổng, nhìn ngó nghiêng vào trong. Thấy Sự cứ đứng trước cổng nhìn vào. Một vị sư già đang quét lá sân chùa tiến tới liền hỏi. A Di Đà Phật, thì chú cần tìm ai? Sự ấm ức trả lời. Tôi đến thắp nhang cầu an. Vị sư già quan sát thanh niên trước mặt một lúc, đưa tay lên trước ngực lắc đầu. A Di Đà Phật, tôi lỗi.
trên người thi chủ sát khí và âm khí quá nặng, sợ là không vào chùa này được đâu. Sự liền phát cáo: chùa chiền là nơi Phật tử đến dân hương, vậy mà sư cũng muốn cấm tôi à? Vị sư giả cười hiền hậu: nào có cấm, cửa Phật luôn rộng mở và từ bi, chỉ là thí chủ thân mang nạn lớn, ta có lời nhắc nhở trước thôi. Nếu thí chủ vẫn cố chấp, sư ta cũng không dám cản trở, mời vào. Sự cất xe vào chỗ đổ xe của khách thập phương, rồi bước vào sân chùa. Một không khí linh thiêng trang nghiêm lập tức bao quanh người Sự. Hắn ngửi thấy mùi nhang thoang thoảng, uy nghi và trà mặt của ngôi chùa cổ kính. Chưa bao giờ Sự cảm giác bình an đến thế. Tâm hồn như được trút bỏ phiền lụy bụi trần. Hắn đi vào trong một điện thờ, ngước nhìn lên tượng Phật trước mặt. Sự quỳ xuống thành tâm khấn vái, với hy vọng hào quang của Phật Pháp sẽ soi đường, bảo hộ cho kẻ tội đồ như hắn. Bất chợt, tiếng chuông chùa vang lên làm Sự giật mình. Đối với người bình thường, tiếng chuông chùa là âm thanh bình an, thanh thản. Nhưng không hiểu lý do vì sao Sự cảm tưởng tiếng chuông chùa như gõ thẳng vào ngực hắn, tạo nên một áp lực vô hình, khiến hắn rất hồi hộp và sốt ruột. Tiếp theo, tiếng gõ mõ và tiếng tụng kinh của các vị sư thầy trong các điện thờ bên cạnh vang lên. Từng nhịp âm hòa cùng với tiếng mõ bỗng khiến tâm trí của Sự đột nhiên rối loạn. Sự chợt thấy đầu mình đau như búa bổ. Hắn ôm đầu kêu lên dữ dội, rồi ngã gục xuống đất giãy giụa. Hắn sợ tiếng chuông chùa, sợ tiếng tụng kinh và gõ mõ. Đây là cảm giác gì vậy? Sự co giật liên hồi. Trong cơn đau đớn, mắt hắn lờ mờ trông thấy hình ảnh của vị sư quét lá sân chùa hồi nãy. Vị sư già đỡ Sự lên ôn tồn nói: nhận do thi chủ tạo ra thì thi chủ phải nhận lấy quả. Cõi Phật dẫu có từ bi vạn năng, cũng không xen vô nhân quả của người thường được. A Di Đà Phật. Sự vùng vằng, hắn một tay ôm đầu, một tay chỉ vào vị sư già quát: ông biết cái quái gì chứ? Không thể như thế được. Hồn ma bọn chúng không thể nào vào đây được. Vị sư già tâm thái bình thản: đúng vậy, những thứ âm tà khó lòng qua được cửa chùa, nhưng thi chủ cũng khó mà ở đây. Sự quằn quại trong cơn đau, tiếng tụng kinh râm ran vang lên, kèm theo nhịp gõ mõ, càng lúc càng dồn dập như trống trải hội. Sự không chịu được nữa, lý trí mách bảo hắn phải ra khỏi chỗ này. Cuối cùng Sự chạy vọt ra khỏi cửa. Hắn cứ chạy đến khi không còn nghe thấy tiếng chuông, tiếng tụng kinh và gõ mõ từ ngôi chùa nữa. Cơn đau đầu đã dứt. Đến khi Sự tỉnh táo lại thì rùng mình nhận ra hắn đã chạy đến đoạn đường vắng hôm nọ, nơi cô Đào Lam kia gặp nạn đêm đó. Màn đêm bủa vây vốn đã tăm tối ghê rợn, lại thêm những trận gió ớn lạnh lùa tận vào chân tóc làm Sự bủn rủn chân tay. Đầu đó đằng xa, tiếng quạ kêu lên rần rợn từng hồi trên những tán cây cao, cộng hưởng với tiếng ếch nhái ồm ạp giữa đêm đen, càng làm cho không khí thêm phần quỷ dị ma quái. Sự như lạc vào một khoảng không vô định, nơi chỉ có một mình hắn với nỗi kinh hoàng chuẩn bị đáp xuống kẻ tham lam tội nghiệp. Trong vòng xoáy mơ hồ, Sự trông thấy một hình ảnh phản chiếu lờ mờ. Hình ảnh cô Đào Lam tất bật nuôi hai đứa con nhỏ. Chồng đã qua đời vì bệnh tật. Đêm đó, vì bận đi rút tiền ở ngân hàng về đóng học phí cho con, nên cô phải về muộn. Trên đường về, do tâm lý sợ bóng tối,
Cộng thêm cái đèn xe máy đã hỏng, khiến cô chỉ muốn nhanh chóng vượt qua quãng đường tối mịt để về với những đứa con. Và chuyện không may đã xảy ra. Cô đâm phải ụ trắng phía bên mép đường. Cú tông mạnh khiến cô đã không thể giữ nổi mạng sống. Cùng cực hơn, cô lại còn bị Sự và Cương cướp sạch toàn bộ số tiền. Đáng lẽ ra có thể chấp cánh cho ước mơ của hai đứa trẻ nhỏ dại. Cả sợi dây chuyền vàng mà chồng cô tặng làm kỷ niệm cũng bị chúng lấy đi không thương tiếc. Số phận đã quá nghiệt ngã với cô, cho đến lúc chết còn bị hai kẻ mất nhân tính kia hôi của. Đôi mắt Sự ngân ngấn lệ, hai dòng nước mắt nóng lăn xuống trên má từ bao giờ. Cảnh vừa rồi hắn nhìn thấy như một cuốn phim xuôi dòng cuộc đời của người phụ nữ tên Đào Lam kia. Sự vô lực quỳ gối xuống đất, bật khóc như một đứa trẻ. Hắn ước giá như lúc đó hắn và Cương cùng nhau đưa cô tới bệnh viện một cách nhanh nhất. Cho dù cô không qua khỏi thì cả hai vẫn trọn được nghĩa tử là nghĩa tận với người đã chết. Hắn ước giá như lúc đó hắn và Cương không bị lòng tham che mờ mắt, không vì gỡ lại mấy ván bài mà nỡ tâm cướp của người ta thì bây giờ đâu đến nỗi. Nhưng tất cả đã quá muộn. Sự phải trả giá cho hành động tội lỗi của mình. Buổi sáng hôm sau, mặt trời ló dạng qua những dãy núi, hé mở những tia nắng đầu tiên. Người dân dậy sớm tập thể dục, đi ngang qua con đường kia. Ai nấy đều tá hỏa phát hiện một người thanh niên quỳ gối gục đầu gần ụ chắn đường. Không ai khác, chính là Sự. Hắn đã chết. Khi người ta đến kiểm tra thì xác hắn đã cứng ngắc từ bao giờ. Người dân nhanh chóng báo công an. Vài phút sau, lực lượng chức năng đã có mặt phong tỏa lại hiện trường. Nguyên nhân cái chết của Sự cũng rất nhanh chóng được công bố. Hắn tự sát mà chết, tự đập đầu vào ụ chắn đường. Kiểm tra trên ụ chắn đường, phát hiện rất nhiều máu và những phần da của Sự, kèm theo một chất rắn trắng sền sệt. Mọi người đều bịt miệng lại vì cảnh tượng quá thảm khốc. Sự đã tự đập đầu mình nhiều lần, đến mức vỡ cả xương sọ, óc bắn phọt cả ra ngoài. Cái chết cực kỳ đau đớn và thương tâm, giống hệt vụ tai nạn đêm hôm đó. Tất cả như được dàn xếp cho những kẻ gieo nên nhân quả. Có lẽ sang thế giới bên kia, cả Cương và Sự, hoặc thậm chí Phương Trà sẽ nhận ra lỗi lầm của mình, làm lại cuộc đời ở kiếp sau, nơi trần gian vướng víu quá nhiều, kiệt quả, ưu phiền.